Hồi một khẳng khái tự thân, vua cha đầy đảo. Tại điện Kính Thiên, vua Hùng đời thứ 17 đang ngồi uy nghi trên ngai vàng. Ngài vô cùng hài lòng. Ánh mắt ngài nhìn về phía Mai An Tiêm, người con nuôi tài trí của ngài, với vẻ đầy tự hào. Người vừa có công lớn trong việc giúp triều đình hoàn thành việc đắp đê, ngăn lũ, cứu cả một vùng đồng bằng rộng lớn khỏi cảnh ngập lụt, mất mùa. Giọng vua Hùng sang sảng. Con nuôi của ta quả không phụ lòng tin. Thành công này xứng đáng được trọng thưởng. Người đâu mang vàng bạc, lụa là, gấm dốc ban cho phò mã. Những dương báu lập tức được khiêng ra, ánh vàng lụa đỏ rực cả đại điện. Mai An Tiêm kính cẩn cúi đầu. Con xin tạ ơn phụ hoàng ban thưởng. Chàng đón nhận ân điển trong ánh mắt ngưỡng mộ của bá quan và nụ cười tự hào của công chúa nàng ba. Nhưng ngay chiều hôm đó, người ta thấy An Tiêm cho mở kho, đem toàn bộ vàng bạc, gấm vóc vua ban đi về phía Tây Thành, nơi có rất nhiều dân nghèo đang sinh sống. Chàng trực tiếp phát trần cho họ, không giữ lại một đồng. Một viên quan trẻ thân tín với An Tiêm thấy vậy, vội kéo chàng ra một góc, ái ngại hỏi nhỏ. Phò mã đây là lộc vua ban, là vinh dự tột bậc. Sao ngài lại đem cho hết đi như vậy? Ngài không giữ lại chút nào cho mình sao? An Tiêm mỉm cười hiền hậu, đặt tay lên vai người quan trẻ. Chàng nhìn những người dân nghèo khó đang vui mừng khi được nhận lụa là gấm vóc, giọng nói trầm ấm mà cương trực. Ơn vua ban, ta đã nhận. Nhưng cái ta nhận là tấm lòng của phụ hoàng, là sự ghi nhận của triều đình. Còn những thứ vật chất này, nó có thể giúp người dân qua cơn đói rét. Chàng dừng lại một chút, nhìn vào đôi bàn tay mình. Với ta, của cải do biếu tặng cũng giống như một món nợ ân tình. Chỉ có của mình tự tay làm ra, mồ hôi nước mắt mình đổ xuống. Thứ đó mới thực sự quý giá và bền lâu. Câu nói đó, không may, đã lọt vào tai một kẻ không nên nghe. Một tên lính gác, vốn là tai mắt của lão quan lễ bộ, kẻ vốn ghen ghét tài năng của Mai An Tiêm, đã nghe không sót một chữ. Hắn vội vã chạy về phủ, thuật lại toàn bộ câu chuyện. Tối hôm đó, lão quan lễ bộ lập tức xin vào yết kiến vua Hùng. Lão quỳ rạp, dập đầu và tấu với vua Hùng giọng bi ai thống thiết. Bệ hạ, ngài đang bị lừa dối rồi, bệ hạ ơi. Vua Hùng đang thư thái đọc sách, nhíu mày. Khanh nói gì vậy? Ai dám lừa dối ta? Lão quan lễ bộ ngẩng lên, nước mắt lưng tròng. Chính là phò mã An Tiêm. Thần không dám nói, nhưng việc này động đến uy nghiêm của bệ hạ, nên thần không thể giấu. Nói mau cho trẫm nghe. Vua Hùng bắt đầu mất kiên nhẫn. Muôn tâu bệ hạ, Lão sụt sùi. lộc ngài ban sáng, phò mã vừa ra khỏi cổng cung đã đem vứt bỏ, phát hết cho dân đen ngoài chợ. Hắn còn rêu rao với mọi người rằng, của biếu là của no, của cho là của nợ. Ý là của cải ngài ban là gánh nặng cho hắn. Chiếc chén ngọc trên tay vua Hùng vỡ tan xuống sàn. Gương mặt ngài đỏ bừng vì giận. Hắn dám nói thế. Lão quan lễ bộ thấy kế hoạch thành công, vội dập đầu thêm. Chưa hết ạ, hắn còn nói của mình tự tay làm ra mới quý. Ý là lộc vua ban không quý bằng mớ rau hắn tự trồng, hạt gạo hắn tự cày. Đây rõ ràng là ăn cháo đá bát, coi thường ân sủng của ngài, coi thường cả triều đình này. Cơn thịnh nộ của bậc đế vương bùng lên dữ dội. Lòng tự tôn bị tổn thương. Vua Hùng nghiến răng. Tự làm ra mới quý. Được lắm. Ngài gầm lên. Truyền lệnh, triệu ngày Mai An Tiêm và nàng bá vào triệu. Ngay lập tức. Giữa đêm khuya, cả gia đình An Tiêm bị áp giải đến trước điện rồng. Nhìn gương mặt lạnh như băng của vua Hùng và nụ cười đắc thắng của đám gian thần, An Tiêm biết mình đã rơi vào bẫy. Mai An Tiêm, Vua Hùng phán giọng không một chút hơi ấm. nếu người đã tự tin vào đôi bàn tay của mình, coi thường ân sủng của ta như vậy, ta sẽ cho ngươi toại nguyện. Ta ra lệnh đẩy cả gia đình ngươi ra một hòn đảo hoang ngoài biển Đông. Để ta xem, ở nơi không có gì cả, ngươi sẽ tự làm ra của cải bằng cách nào. Lệnh chỉ như sét đánh, nàng ba ngã quỵ. An Tiêm chỉ kịp quỳ xuống, ôm lấy vợ con, chấp nhận một số phận nghiệt ngã vừa ập đến bởi chính lòng khẳng khái của mình. Hồi 2, đảo hoang sóng vỗ, chí lớn vững vàng. Chiếc thuyền chồng chành giữa biển, hắt những giọt nước mặn chát vào mặt Mai An Tiêm. Kế bên chàng, nàng ba đang ôm ghì đứa con nhỏ trong lòng thấp thỏm không yên. Khi họ đặt chân đến đảo hoang, những người lính đã đẩy họ lên bãi cát trắng xóa,
sau đó ném xuống một túi lương thực ít ỏi và một thanh gươm cùn rỉ sét. Chiếc thuyền quay mũi, lạnh lùng khuất dần sau những con sóng bạc đầu, chỉ còn lại 3 bóng người nhỏ bé trên một hòn đảo mênh mông, xa lạ. Bốn bề là tiếng gào thét của biển cả. Gió biển rít qua những vách đá, mang theo mùi tanh nồng và cái lạnh của sự tuyệt vọng. Cát lóa lên dưới cái nắng gay gắt, nóng bỏng rát bàn chân, xa xa là rừng rậm âm u, không một dấu hiệu của sự sống con người. Nàng Ba quỵ xuống. Giờ đây, nàng không còn là công chúa lá ngọc cành vàng, nàng chỉ là một người mẹ, một người phụ nữ bình thường. Nàng nhìn đứa con thơ đang ngủ thiếp đi vì mệt, nước mắt trào ra không sao kìm được. Chàng ơi, Nàng Ba nấc lên giọng lạc đi. con chúng ta sẽ ra sao? Nơi quỷ quái này, đến nước ngọt còn không thấy, chúng ta cầm cự được bao lâu? Mai An Tiêm đứng lặng, chàng nhìn túi lương thực chỉ đủ ăn vài ngày. Chàng nhìn thanh gươm cùn mà quân lính quăng lại, đây là tất cả những gì chàng có lúc này. Cơn giận phụ hoàng, nỗi đau bị phản bội và nỗi sợ hãi tột cùng thoáng qua trong tâm trí chàng. Ta có thể gục ngã, nhưng không phải bây giờ. Vợ ta, con ta đang nhìn. Chàng siết chặt nắm tay, rồi quay lại, quỳ xuống ôm lấy vợ con. Giọng chàng bình tĩnh, quả quyết, vững như đá. Nàng Ba, đừng khóc. Nước mắt chỉ làm cho chúng ta yếu đuối hơn. Nàng hãy nhìn xem. Chàng giơ hai bàn tay chai sần của mình lên. Chúng ta còn đôi bàn tay, còn sức lực và quan trọng nhất, chúng ta còn có nhau. Chỉ cần chúng ta còn sống, nhất định sẽ không chết đói. Ta đã nói của mình tự tay làm ra mới quý, và bây giờ chính là lúc chúng ta chứng minh điều đó. Không một lời oán thán số phận, An Tiêm lập tức hành động. Chàng đỡ vợ con vào một hốc đá lớn ven rừng để tránh nắng. Nàng và con nghỉ ở đây, ta đi xem xét xung quanh. Cầm thanh gươm cùn, chàng bắt đầu phát quang những bụi cây dại. Lưỡi gươm rỉ sét chém vào thân cây cứng chỉ tạo ra những vết xước mờ, nhưng An Tiêm không nản. Chàng tìm một tảng đá phẳng, kiên nhẫn ngồi xuống. Tiếng xoẹt xoẹt của kim loại mài vào đá vang lên đều đặn, hòa lẫn với tiếng sóng vỗ. Chàng mài gươm hàng giờ liền, mài cho đến khi lưỡi gươm dù vẫn mẻ nhưng đã đủ bén để chặt gãy những cành cây nhỏ. Ngày đầu tiên, chàng dựng được một bộ khung lều tạm bằng những cành cây dẻo. Nàng Ba thấy chồng quyết tâm, cũng nén nỗi đau thương. Nàng ôm con, đi dọc bờ biển, bới từng hốc đá, tìm từng con ốc, con cua nhỏ. Đêm đầu tiên trên đảo hoang thật khủng khiếp. Tiếng thú rừng gào rú từ xa, tiếng gió hú qua vách đá, và cái lạnh thấm vào da thịt. Nhưng trong túp lều tạm bợ, bên đống lửa nhỏ, An Tiêm cố nhóm lên bằng cách cọ hai thanh tre khô, họ ôm lấy nhau. Họ đã sống sót. Những ngày tiếp theo là một cuộc vật lộn không ngừng. Sáng sớm, An Tiêm kiên nhẫn mài gươm cho sắc hơn, rồi cầm nó tiến sâu hơn vào rừng để săn bắt, đặt bẫy thú nhỏ. Chiều về, chàng lại ra biển, tìm những dây leo dai nhất để gia cố lại túp lều, chuẩn bị cho những cơn mưa bão có thể ập đến bất cứ lúc nào. Nàng Ba cũng không còn là nàng công chúa yếu đuối. Nàng đã biết cách nhận ra dấu chân cua trên cát, biết cách lật đá tìm hải sâm. Đôi tay ngọc ngà xưa kia giờ đã chai sạm đi vì nước biển mặn chát. Cuộc sống vẫn còn đó sự khắc nghiệt, nhưng từ trong đống tro tàn của sự tuyệt vọng, một ý chí kiên định, một chí lớn vững vàng đã được thắp lên. Họ đã tự mình sinh tồn bằng chính đôi bàn tay của mình. Hồi 3, chim lạ dâng hạt, gieo mầm sự sống. Nhiều trăng đã tròn rồi lại khuyết. Cuộc sống trên đảo hoang cứ lay lắt trôi qua. Túp lều của họ giờ đã vững chãi hơn, lương thực không còn là nỗi lo chết đói, nhưng đó là một cuộc sống không có ngày mai. Quanh quẩn cũng chỉ có cá biển, cua ốc và vài loại củ rừng đắng chát. Nỗi nhớ đất liền, nỗi uất hận trong lòng An Tiêm vẫn chưa bao giờ nguôi ngoai. Một buổi trưa hè oi ả, An Tiêm ngồi trên mỏm đá cao nhất, nhìn ra biển. Đây là thói quen của chàng, vừa để canh chừng thú dữ, vừa để mong mỏi một cánh buồm quen thuộc, dù chàng biết đó là vô vọng. Bỗng, một đàn chim trắng muốt, lớn lạ thường xuất hiện từ phía tây. Chúng không giống bất cứ loài chim biển nào chàng từng thấy. Chúng bay lượn thành vòng, kêu lên những tiếng kỳ lạ, rồi xả xuống bãi cát khô ngay dưới chân chàng. An Tiêm nín thở quan sát. Chúng không tìm cá, cũng không tìm ốc. Chúng tranh nhau mổ vào một thứ quả gì đó màu xanh thẫm, non như quả dại, mọc bò lan trên bãi cát nóng. Điều kỳ lạ là sau khi ăn, chúng dường như không tiêu hóa được hạt.
chúng bay lên, lượn vài vòng, rồi nhả những hạt đen nhánh, bóng loáng xuống bãi cát. Xong xuôi, cả đàn chim lại cất cánh, bay vút về phía tây, biến mất như chưa từng xuất hiện. Sự im lặng của bãi biển trở lại. An Tiêm ngồi bất động vài giây, tâm trí hoạt động hết tốc lực. Một loài chim lạ từ phương Tây ăn một loại quả lạ rồi nhả hạt ra. Chàng lẩm bẩm một mình. Một ý nghĩ lóe lên, sáng rực như tia sét. Chàng vội vã leo xuống mỏm đá, chạy đến bãi cát. Chàng bới nhẹ lớp vỏ quả vỡ nát mà lũ chim bỏ lại. Một mùi thơm ngọt, mát lạnh, dù rất nhẹ, xộc thẳng vào mũi chàng. Đúng rồi, Chàng tự nói với chính mình, giọng run lên vì phấn khích. loài chim này không phải chim biển, chúng ăn được quả này. Chim ăn được thì người cũng ăn được. Chàng nhìn những hạt đen nhánh đang nằm trơ vơ trên cát và nghĩ. Đây không phải vật tầm thường, đây không thể là ngẫu nhiên. Chàng ngước nhìn về phía tây, nơi đàn chim biến mất. Đây là trời cho, đây là hạt giống của sự sống. Quên cả cái nắng gắt, chàng cẩn thận đi nhặt nhạnh từng hạt một, gom chúng lại trong vạt áo. An Tiêm quay về lều gọi vợ. Nàng ba, chúng ta có hy vọng rồi. Chàng đem câu chuyện kể cho vợ nghe. Ánh mắt tuyệt vọng bấy lâu của nàng ba cuối cùng cũng ánh lên một tia sáng. Ngày hôm sau, An Tiêm không đi săn. Chàng dùng thanh gươm đã mài sắc, đi sâu vào rừng, đào những vốc đất mùn hiếm hoi dưới các gốc cây cổ thụ. Chàng trộn đất với cát, vun lên thành mấy luống nhỏ ngay cạnh vũng nước ngọt duy nhất mà họ tìm được. Chàng cẩn thận đặt từng hạt giống xuống, lấp đất lại. Đó là một nghi thức thiêng liêng. Bất chấp cát khô cằn, bất chấp cái nắng như thiêu đốt, ngày ngày, An Tiêm kiên nhẫn chăm bón. Chàng chắt chiu từng gáo nước ngọt hiếm hoi, chỉ dám nhấp môi cho đỡ khô, còn lại để dành tưới cho những luống đất. Chàng còn làm hàng rào nhỏ bằng cành gai để lũ chuột rừng không phá phách. Chàng gieo mầm sự sống với tất cả hy vọng của một người cha, một người chồng. Chàng không chỉ gieo hạt, chàng đang gieo cả tương lai của gia đình mình xuống mảnh đất hoang này. Hồi 4, quả quý ruột son, khắc tên thả biển. Lòng kiên nhẫn của An Tiêm cuối cùng cũng được đền đáp. Từ mấy luống đất khô cằn, những mầm xanh non nớt đã cựa mình trỗi dậy, vươn ngọn một cách mãnh liệt. Chúng không mọc thành cây, mà bò lan thành những dây dài xanh mướt, phủ kín cả một vạt cát trắng. Nàng ba mỗi sáng thức dậy đều chạy ra xem. Nàng reo lên khi thấy những bông hoa vàng nhỏ xíu đầu tiên xuất hiện, và rồi nín thở khi hoa rụng, để lại những quả non tròn xoe. Những quả dưa lớn nhanh một cách kỳ lạ. Chúng hút lấy cái nắng gay gắt, hút lấy hơi mặn của biển và dưỡng chất hiếm hoi, để rồi phình to, vỏ căng bóng xanh thẫm, điểm xuyết những vệt sọc mờ. Một buổi sáng nàng ba reo lên. Chàng ơi, quả này, cuống nó bắt đầu héo rồi. An Tiêm vội chạy tới. Quả dưa lớn nhất, to bằng cái trống nhỏ, nằm nặng trĩu trên cát. Chàng gõ nhẹ vào vỏ, âm thanh nghe bộp bộp trầm đục. Chàng biết, đã đến lúc. Nàng ba và đứa con nhỏ nhìn chàng đầy mong đợi, nhưng cũng không giấu được vẻ lo lắng. An Tiêm cẩn thận dùng gươm cắt cuống, ôm quả dưa nặng trịch về lều. Nàng ba định lấy một mảnh vỏ ốc mài sắc để bổ ra, nhưng An Tiêm ngăn lại. Chàng nhìn vợ, ánh mắt nghiêm túc. Khoan đã, nàng ba, lũ chim ăn được, nhưng ta không chắc nó lành với người. Để ta ăn thử trước, nếu ta có mệnh hệ gì. Nàng ba hoảng hốt nắm lấy tay chồng. Vậy để thiếp hay là ta? An Tiêm mỉm cười lắc đầu. Ta phải thử, ta không thể để vợ con mạo hiểm. Nói rồi, chàng dùng mũi gươm, dứt khoát bổ quả dưa ra làm đôi. Một cảnh tượng kỳ diệu hiện ra. Bên trong lớp vỏ xanh dày là một phần ruột đỏ au, mọng nước, lấp lánh dưới ánh nắng như hàng ngàn viên ngọc đỏ. Những hạt đen nhánh nằm xen kẽ. Một mùi thơm ngọt, thanh khiết lan tỏa, xua tan cả mùi tanh nồng của biển cả. An Tiêm không chần chừ, chàng dùng mũi gươm sắn một miếng lớn. Chàng nhắm mắt lại, đưa miếng dưa vào miệng. Một giây im lặng. Rồi chàng mở bừng mắt, vị ngọt mát lịm, thanh khiết, lan tỏa khắp cơ thể, thấm qua từng kẽ răng, cuốn trôi đi bao mệt nhọc, đắng chát của những ngày tháng qua. Nó không có độc, nó là món quà quý giá nhất của tự nhiên. Ngon quá, nàng ơi. An Tiêm xúc động reo lên, vội sắn một miếng lớn đưa cho vợ. Nàng ba bật khóc nức nở khi nếm vị ngọt đầu tiên. Nước mắt của nàng hòa lẫn với nước dưa. Họ vừa ăn, vừa khóc, vừa cười. Đó là bữa ăn ngon nhất trong cuộc đời họ.
An Tiêm trân trọng nhìn quả dưa. Giống này do chim từ phương Tây mang đến, ta sẽ gọi nó là dưa hấu. Từ đó, một cuộc sống mới thực sự bắt đầu. An Tiêm giữ lại toàn bộ hạt giống, chàng phát quang thêm nhiều vào đất, trồng dưa khắp đảo. Dưa hấu hợp với đất cát, chúng sinh sôi nảy nở. Mùa màng bội thu, dưa chất đầy trong lều, ăn không xuể. Một buổi chiều, nhìn những quả dưa chín bắt đầu có dấu hiệu hỏng, An Tiêm bỗng sững lại. Chàng nhìn ra biển. Ăn không hết, nhưng chúng có thể trôi đi. Chúng không chìm. Chúng có thể trôi về đất liền. Phải, đây là cách duy nhất. Một ý tưởng thông minh lóe lên, chàng lập tức hành động. An Tiêm chọn những quả dưa già nhất, vỏ cứng và dày nhất. Chàng lấy một mảnh đá sắc, cẩn thận ngồi xuống, tỉ mỉ khắc từng nét lên vỏ dưa. Chàng không viết nhiều, chỉ vắn tắt. Mai An Tiêm, đảo hoàng, còn sống, nhờ giống dưa này. Nàng ba nhìn chồng, hiểu ra ý định. An Tiêm gật đầu. Ta sẽ thả chúng xuống biển. Ta gửi một lá thư. Cầu mong sóng gió và lòng thương của biển cả sẽ đưa chúng vào đất liền, báo tin rằng chúng ta vẫn còn sống và chúng ta đã tự lập được. Hôm sau, khi con nước thủy triều bắt đầu rút ra xa, hai vợ chồng mang những quả dưa đã khắc chữ ra mỏm đá. Họ thành kính, thả từng quả một xuống dòng hải lưu. Những quả dưa xanh thẫm bồng bềnh trên sóng nước, mang theo nỗi nhớ nhà và hy vọng mỏng manh của gia đình An Tiêm, trôi dần về phía đất liền. Hồi năm, vua cha hối ngộ, đón con hồi hương. Những quả dưa hấu mang hy vọng của An Tiêm cứ thế trôi nổi. Chúng bồng bềnh trên sóng, vượt qua những cơn bão nhỏ, né những dạn đá ngầm, như thể có một sức mạnh vô hình dẫn lối. Một ngày nọ, một đoàn thuyền buôn lớn đi ngang qua vùng biển đó. Họ đang trên đường trở về đất liền sau một chuyến giao thương xa. Vị thuyền trưởng đang đứng trên bong, bỗng nheo mắt. Kia là gì giữa biển mà lại có vật trôi nổi lạ vậy? Ông ra lệnh cho thủy thủ vớt chúng lên. Khi những quả dưa xanh thẫm, nặng trĩu được kéo lên bong, ai cũng sững sờ. Họ chưa từng thấy loại quả nào như vậy. Tò mò họ bổ thử một quả. Vị ngọt lịm, mát rượi của ruột đỏ làm tan biến hết mệt mỏi của chuyến đi dài. Quả thần, đây chắc chắn là quả thần. Nhưng khi họ định bổ quả thứ hai, vị thuyền trưởng bỗng khựng lại. Khoan đã, nhìn xem, trên vỏ có chữ. Họ xúm lại. Những con chữ được khắc vụng về nhưng rõ ràng. Mai An Tiêm đảo hoang, còn sống. Cái tên Mai An Tiêm, phò mã bị lưu đày, không ai là không biết. Cả con thuyền chấn động. Họ hiểu rằng đây không phải là quả thần, mà là quả của ý chí con người. Vị thuyền trưởng lập tức ra lệnh. Quay hết mũi thuyền. Chúng ta không về bến cảng. Chúng ta phải dong thẳng về kinh đô, dâng vật này lên bệ hạ. Tại triều đình, vua Hùng đang ngự triều. Đã 3 năm trôi qua, cơn giận của ngài đã nguôi, nhưng nỗi hối hận và dằn vặt thì chưa bao giờ tắt. Mỗi khi đi qua, nơi từng là tẩm cung của phò mã An Tiêm và nàng ba công chúa, sự vắng lặng khiến lòng ngài chịu nặng. Ngài đã cho thuyền đi tìm, nhưng biển Đông rộng lớn, hòn đảo hoang nào có dấu vết gì. Đúng lúc đó, vị thuyền buôn được phép vào yết kiến dâng lên vật lạ. Muôn tâu bệ hạ. Âm quỳ xuống. Chúng thần tìm được loại quả này ngoài biển Đông, ăn rất ngon. Nhưng điều kỳ lạ là trên vỏ có khắc tên của phò mã An Tiêm. Vua Hùng giật nảy mình. An Tiêm, phò mã An Tiêm. Ngài bước vội xuống long sàng, không còn giữ vẻ uy nghiêm thường thấy. Ngài cầm lấy quả dưa, lật qua lật lại, và rồi ngài sững sờ. Chính là nét chữ của An Tiêm, vua Hùng không thể nhầm lẫn. Mai An Tiêm, đảo hoàng, còn sống, nhờ giống dưa này. Bao nhiêu kìm nén bấy lâu vỡ òa, vua Hùng run run. Ngài ra lệnh bổ quả dưa. Khi nếm vị ngọt thanh của nó, ngài bỗng hiểu ra tất cả. Đây chính là của cải tự tay làm ra mà An Tiêm từng nói. Hạt giống này, vị ngọt này không phải từ lộc vua ban, mà là từ mồ hôi, trí tuệ và nghị lực phi thường của con nuôi ngài. Ngài đã đẩy con ra một nơi chết chóc, nhưng nó đã biến nơi đó thành một mảnh đất của sự sống. Lòng vua Hùng quặn thắt vì hối hận. Ngài đã hiểu lầm con mình. An Tiêm không kiêu ngạo, mà đó là một con người có ý chí tự lập, một nghị lực thép. Chính ngài mới là người sai. Của biếu là của lo, của cho là của nợ, của mình tự tay làm ra mới quý. Câu nói định mệnh đó giờ đây không còn là sự sỉ nhục, mà là một chân lý sáng ngời. Vua Hùng quay phát lại, giọng ngài xúc động nhưng vang dội. Truyền lệnh, hạ thủy thuyền sông lớn nhất, chỉ theo hướng đông
theo hải trình của thuyền buôn. Bằng mọi giá, phải tìm ra đảo, đón con hồi hương cho ta. Một hạm đội lớn được lệnh ra khơi ngay lập tức. Sau nhiều ngày đêm tìm kiếm theo dấu vết của dòng hải lưu, họ cuối cùng cũng thấy một hòn đảo nhỏ xanh mướt từ xa. Trên đảo, An Tiêm, nàng Ba và đứa con trai nhỏ này đã biết đi đang vun sới một luống dưa mới. Bỗng, tiếng tù và vang lên. An Tiêm ngẩng lên, sững sờ. Không phải một, mà là cả một hạm đội thuyền rồng đang tiến về phía đảo. Khi người lính đầu tiên bước lên bờ, không phải với gươm giáo, mà là cờ lụa, nàng Ba đã bật khóc. An Tiêm đứng đó, trái tim đập như trống trận. Vị quan chỉ huy bước tới, quỳ một chân xuống trước người đàn ông mặc áo vỏ cây, râu tóc xác xơ. Phò mã bệ hạ đã hiểu ra tất cả. Ngài vô cùng hối hận, xin phò mã và công chúa hồi hương. Cuộc đoàn tụ diễn ra ngay trên thuyền rồng. Vua Hùng không đợi được ở Hoàng cung. Ngài đã đi cùng chuyến thuyền đó. Vừa thấy gia đình An Tiêm, ngài lao tới, ôm chầm lấy họ. Con ta, Vua Hùng nghẹn ngào, ôm lấy An Tiêm. là ta sai. Ta đã sai rồi. Con không kiêu ngạo. Con là người có ý chí phi thường nhất mà ta từng biết. An Tiêm cũng không kìm được nước mắt, chàng quỳ xuống. Phụ hoàng, con chưa bao giờ oán trách ngài. Gia đình An Tiêm được đón về đất liền trong sự kính trọng và ngưỡng mộ của toàn thể dân chúng. Chàng được phục hồi chức vị. Nhưng món quà lớn nhất chàng mang về không phải là châu báu, mà là những hạt dưa hấu đen nhánh. Chàng không giữ lại làm của riêng, mà đem phân phát hạt giống cho dân chúng khắp nơi. Từ đó, nước ta có thêm loại quả quý này. Câu chuyện về Mai An Tiêm và sự tích dưa hấu trở thành một bài học bất diệt về ý chí tự lập, nghị lực và sức mạnh vĩnh cửu của lao động sáng tạo.